Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh hoa mai nha. Bánh tiêu mè hoa mai, vừa bắt mắt vừa đẹp nữa nè. Mà cái bánh thì nở xốp mềm, rất là ngon luôn. Dù để nguội bánh vẫn ngon. Chỉ cần một loại bột mì thôi à. Bánh bông mềm xốp, dễ làm là thành công ngay lần đầu luôn á. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị chén bột mì. Ở đây là 150g, mình dùng cái loại bột mì Ngọc Lan, thì các bạn dùng đa dụng cũng được nha. Hiệu nào cũng được, miễn cái protein từ 9.5 cho đến 11 là được. Muỗng cà phê men khô, mình dùng men này. Chút xíu muối. Một muỗng canh đường. Và đây là mè trắng. Lượng nước thì mình dùng 100ml. Rồi sẽ cho đường vô trước ha, rồi cho muối vô. Rồi các bạn sẽ cho nước vô, 100ml nước, mình dùng 150 bột á. Cái bột bánh nó sẽ mềm xốp xốp. Các bạn đừng có làm khô quá, nó dễ bị chai. Tiếp theo là cho mè nè. Tiếp theo là mình cho men khô, trộn đều lên. Cái nước này á, có thể là nước nguội hoặc là nước ấm nhẹ, để cho men nó dễ tan và nó nhanh lên men. Rồi các bạn sẽ lấy chén bột mình cho vô. Nếu mà ăn nhiều hơn thì có thể nhân cái công thức lên. Một chén bột thì mình ra cũng nhiều bánh lắm á. Cho vô thì các bạn trộn đều nha. Lượng nước đó nó sẽ phủ đều hết bột, thì bánh của mình nó sẽ vừa. Còn nếu mà bột mà nó có hơi mới quá, cái lượng nước cũng có thể giảm lại một chút. Mình trộn vậy nè. Nếu mà làm nhiều hơn thì các bạn canh cho chính xác. Trộn thấy bột nó phủ đều nước hết là được à. Rồi bây giờ sẽ nhồi. Đừng có cho nước vô một lần mà nhiều quá. Mà có lỡ hơi nhão thì các bạn thêm chút xíu bột khô cũng không sao ha. Nhồi cho nó dẻo và nó quyện thành một khối là được. Khối bột nó dẻo vậy nè. Nó quyện thành khối, không quá khô mà cũng đừng có quá nhão. Cái bề mặt nó sẽ hơi láng một chút. Bây giờ các bạn sẽ để yên vậy nha. Mình sẽ đậy kín lại và mình ủ. Thời gian là 1 tiếng đồng hồ cho bột nó lên men. Quay trở lại khối bột, các bạn ủ đến khi nào mà mình thấy nó nở gấp đôi á, nó láng bóng ở bên ngoài vậy là được rồi nè. Trời cũng nắng cho nên là mình ủ 1 tiếng. Còn nếu mà trời mát quá thì các bạn để khoảng 1,5 tiếng nha. Cho men nó lên, nó nở gấp đôi. Nhồi sơ lại, phủ thêm chút xíu bột khô thôi, đừng có cho nhiều quá. Cho nhiều quá bột nó cũng dễ chai, khi chiên nó khó nở. Nhồi sơ xong thì bây giờ các bạn sẽ chia bột. Cái bánh bông mai cho nên là mình làm nhỏ nhỏ thôi. Cái miếng bột này thì mình sẽ chia ra làm 3 nữa cho nó nhỏ ra. Từng cái viên bột các bạn sẽ phủ chút xíu bột áo, rồi mình lợn bột từ ở bên ngoài vô để cho cái phần da nó láng. Còn nếu mà các bạn làm cái cách này mà cái bánh tiêu truyền thống thì mình chia cái bột hơi lớn một chút ha. Làm bánh hoa mai thì nhỏ nhỏ, nhìn nó sẽ xinh hơn. Những cái viên bột đã làm xong, phủ chút xíu bột áo. Các bạn sẽ cán cho nó mỏng ra. Nó sẽ hơi mềm một chút nhưng mà không sao nha. Bột mềm thì bánh nó mới nở ngon. Này thì đối với bánh mà lên men cho bột mì thì công thức chung đó chính là bánh bao nè, bánh tiêu hay là bánh quẩy. Các bạn ủ bột thì mình phải ủ cho nó nở xong, để cho bột mà khi mà mình cán nó không có bị co, là mình phải cán từng miếng bột trước ha. Xong rồi cái quay trở lại cái miếng đầu tiên, phủ thêm chút xíu bột áo là bột nó sẽ không có bị co. Nhưng mà mình đừng có phủ nhiều ha. Nhiều quá khi chiên hoặc là hấp lên cái bánh nó sẽ dễ bị chai lắm. Cán sơ qua xong rồi quay trở lại cái miếng đầu tiên mình sẽ lấy cái miếng đầu tiên mình cán ra. Đây, cái bột mà mình cán xong hết rồi nè, phủ chút xíu mè, lắp nó lên để cho hai cái bề mặt bột nó bám đều mè. Chứ các bạn phủ bột áo nhiều quá là mè nó không có bám, chút nữa mình chiên nó sẽ bị rớt ra hết trơn à. Rồi sẽ cắt ra thành 5 cái múi bánh ha. Nó sẽ ra 5 cái cánh hoa. Mình cắt cho nó đều. Rồi xong các bạn sẽ lấy từng cái cánh mình túm nó lại cho nó dính với nhau. Nó sẽ ra cái cánh nó có cái nhọn nhọn Cái cách tạo hình này dễ, không có cần khuôn luôn mà bánh vẫn đều và đẹp. Túm cho nó sát cho nó dính luôn nha.
Nhớ phủ thêm mè để bánh cái phần bột nó không bị dính. Và cuối cùng là mình cắt thêm, để lên thôi chứ đừng có cắt cho nó đứt luôn, để tạo ra cái khía của cái bông á. Rồi vậy là xong rồi nè, một cái bông hoa mai. Mình làm tương tự, làm xong hết rồi, nhớ phủ thêm mè để bánh nó bám mè nhiều, chiên lên nó thơm mà nó giòn nữa. Khi tạo hình xong thì cái bánh đầu tiên các bạn sẽ lấy mình đem chiên nha. Dầu sôi thì mình để ở mức lửa trung bình thôi. Chiên thì đè đè nó xuống, nhớ dầu phải ngập nhiều thì bánh nó mới nở ngon. Mình chiên chút cho nó vàng đều hai mặt bánh, vậy là được rồi nè. Nó nở phình ra giống như là cái bông rồi đó. Nhìn ngon rồi ha. Vàng đều đẹp. Mình sẽ gấp ra. Thả tiếp cái bánh tiếp theo vô. Cũng nhớ đè đè nó xuống để cho bánh nó nở á. Tại vì khi mà mình để vô nó sẽ nổi lên trên mặt thì dầu nó không bám đều, bánh nó không nở đều. Đè nó xuống nhẹ nhẹ vậy nè, để cho cái bánh nó nở đều. Hoặc là các bạn dùng cái muỗng mình múc dầu mình tưới lên trên cái bột. Bánh đã vàng thì mình sẽ gấp bánh ra. Rồi nhìn nó dễ thương quá trời luôn á. Cho nó ráo dầu, chiên lần lượt cho đến hết những cái bánh còn lại. Mình nhớ là để ở mức lửa trung bình, chiên từ từ để cho bánh nó nở đều. Thì nó nở ngon, nó không bị chai. Còn để lửa lớn quá khi bột cho vô chưa kịp nở mà bánh nó đã bị khét rồi á. Những cái bánh bông mai hay là bánh tiêu mè với cách làm đơn giản, chỉ một loại bột mì mà bánh nở ngon, xốp, mềm, dù để nguội bánh vẫn ngon luôn á. Bên ngoài thì giòn nhẹ, có thêm mè thơm thơm nữa. Nhìn hấp dẫn quá ha. Thay vì các bạn tạo hình tròn, mình thêm cái bước để tạo khía bông nữa. Nhìn cái bánh nó đẹp á thì mình ăn nó cũng ngon miệng nữa ha. Đó, bên trong xốp mềm nè, nó nở và nó không có bị chai. Chỉ cần mình pha thêm chút xíu men. Và cái loại bột mì này mình dùng thì cái bột bánh nó xốp hơn so với cái loại bột đa dụng. Một món bánh đơn giản ha. Bỏ ra chút xíu thời gian mà các bạn đã có được cái món bánh ngon cho cả gia đình thưởng thức rồi. Bánh hoa mai mang một ý nghĩa may mắn cho cả năm luôn. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh tiêu mè này nha. Đừng quên đăng ký kênh nếu như chưa đăng ký kênh, ủng hộ Alo Trà Vinh. Và nếu như có góp ý hay là yêu cầu thêm món gì thì mời các bạn để ở phần bình luận bên dưới. Mình sẽ trả lời và thực hiện các yêu cầu của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nha.